Xin chào các bạn. Để giúp cho những cây hoa phong lan luôn có được rất nhiều hoa, chúng ta hãy chăm sóc cho cây luôn được khỏe mạnh và hãy chăm sóc cho những chiếc rễ phát triển được tốt hơn. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một cách trồng mới, một cách trồng rất đơn giản. Các bạn sẽ tiết kiệm được thời gian rất nhiều. Và chúng ta sử dụng một chất hữu cơ rất dễ làm. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan xanh hơn, cây yếu được hồi sinh và có được những chiếc rễ vô cùng khỏe mạnh. Một trong những cách làm mà các bạn rất dễ dàng thực hiện. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất nhanh. Và một điều tuyệt vời, những cành hoa sẽ rất dài và những bông hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp rực rỡ hơn. Hoa giữ trên cành được lâu hơn và những bông hoa phong lan nở rộ, lâu tàn, đẹp quanh năm. Các bạn sử dụng 2 tép tỏi. Tỏi có tính oxy hóa, kháng khuẩn và khử trùng. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển và có rất nhiều hoa. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Các bạn hãy cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn khử trùng. Và đây là dưỡng chất hữu cơ rất tốt cho những cây hoa lan của các bạn phát triển. Và chúng ta chỉ dùng 1 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng bình nhựa 5 lít và hãy cắt giống như mình. Và phần này dùng để chứa nước và phần này dùng để làm chậu. Sau đó các bạn hãy quét những lỗ ở đây. Và những lỗ xung quanh chậu. Và luôn có rất nhiều cách khác nhau. Các bạn có thể xem thêm trên kênh của mình. Khi các bạn có một cây hoa lan mua về, nếu như cây đang kém phát triển và bị vàng lá, thì chúng ta hãy bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây.
vì những chiếc lá này bị nấm và vi khuẩn rất nhiều trên những chiếc lá này. Sau đó các bạn cần kiểm tra và bỏ hết chất trồng này ra khỏi cây. Và đây là chất trồng công nghiệp, nó giữ ẩm rất nhiều. Và khi độ ẩm quá cao sẽ làm cho những chiếc rễ này bị thối. Và điều này sẽ làm cho những chiếc lá rất dễ bị héo rũ. Nếu các bạn không kịp thời thay chậu hoặc chúng ta trồng lại theo cách này thì những cây hoa lan thế này rất khó phát triển và cần phải bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Rễ đã bị thối và đã bị hư rất nhiều. Chất trồng này chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Và nếu các bạn có sử dụng lại thì chúng ta sử dụng với một liều lượng ít. Sau đó cần kiểm tra và cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ bị thối này ra khỏi cây. Và các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ, vì khi chỉ còn sót lại một vài rễ bị thối, nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan, và quá trình này làm cho những cây hoa lan không phát triển được. Phần lõi của cây đã bị mục nát. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Khi những chiếc rễ được sạch và lá được sạch thì những cây hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển rất nhanh. Dưới mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Nếu các bạn không làm sạch thì những cây hoa lan như thế này rất khó phát triển. Sau đó các bạn dùng khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Và cách làm này sẽ tăng hiệu quả trong quá trình hồi sinh hoa lan. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không thực hiện việc làm sạch và không kỹ lưỡng thì nó sẽ rất khó phục hồi. Vì bản thân những cây hoa lan khi nó đã bị hư rễ thì về lâu dần nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến toàn bộ cây hoa lan này. Và điều này sẽ làm cho cây không phát triển và không bao giờ có hoa. Khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy cho nước tỏi vào chung. Cho thêm vào 500 ml nước. Sau đó các bạn sử dụng ngay nước này. Chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng.
và nó sẽ được phát triển rất tốt. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển rất nhanh. Và các bạn nhớ lau kỹ ở dưới mặt lá này, vì đây là nơi tập trung rất nhiều nấm và vi khuẩn. Các bạn hãy cho nước này vào đây. Các bạn hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta khi hồi sinh hoặc trồng lại thì nó sẽ được bảo vệ rất tốt, và những rễ mới sẽ được phát triển rất nhanh trên những rễ này. Các bạn có thể dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy lau trên những chiếc lá này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ rất tuyệt vời. Nó giúp loại bỏ bụi bẩn, làm sạch những chiếc lá hoa lan. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan luôn phát triển rất tốt. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Và với những cách làm đơn giản này, các bạn hoàn toàn có thể thực hiện tại nhà. Và những cây hoa lan có lá bị vàng, nó sẽ lấy được màu xanh và phát triển được rất tốt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển và luôn có được những chiếc rễ tốt hơn. Một loại dinh dưỡng rất tuyệt vời. Và hoa lan của chúng ta rất xanh và rất khỏe. Và cách thứ hai là các bạn có thể cho nó vào bình phun để tưới phun sương cho những cây hoa lan của chúng ta. Và các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này vào buổi sáng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển những chiếc rễ rất tốt. Khi các bạn sử dụng bằng cách làm đơn giản này thì chúng ta sẽ rất yên tâm. Những cây hoa lan sẽ được phát triển rất tốt và được rất xanh hơn. Các bạn nhớ phun đều 2 mặt lá. Và chúng ta hoàn toàn có thể áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Nó giống như khi các bạn lau lá. Và sau đó hãy tưới vào gốc của cây để bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và đến lúc này, những chiếc rễ đã được hấp thụ tất cả những dưỡng chất có từ dinh dưỡng này rất tốt. Và đây là điều kiện để các bạn hồi sinh cây rất dễ. Sau đó các bạn vẫn sử dụng bột quế. Chúng ta có thể thay thế bằng bột nghệ vẫn được. Các bạn hãy bôi vào phần cắt của lõi cây, hoặc là những chiếc rễ bị cắt hoặc bị thối, các bạn cũng bôi vào. Và điều này sẽ giúp cho những chiếc rễ được lành lại và nó sẽ không bị nhiễm khuẩn trong quá trình trồng lại hoặc hồi sinh. Và những phần bị đen của rễ các bạn cũng bôi vào. Và những phần cắt của lá.
Sau đó chúng ta sẽ để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại. Và đây là cách để các bạn có thể trồng lại cây hoặc chúng ta hồi sinh cây đều rất dễ. Và cách này cũng sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta hạn chế thối rễ rất hiệu quả. Vì khi để khô thì vi khuẩn và nấm trên những chiếc rễ này sẽ không còn và không ảnh hưởng đến những chiếc rễ. Sau đó các bạn sử dụng hạt đất sét. Và đây là chất rất tốt để chúng ta trồng hoa lan. Sau đó các bạn tưới nước giữ ẩm trước cho rễ và chất trồng. Và những lần sau chúng ta sẽ không cần phải tưới vì nước sẽ tự động hút lên. Sau đó các bạn cho nước vào đây. Và với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ có được những cây hoa lan hồi sinh rất tốt. Và nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Hãy đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nước sẽ được hút lên và giúp cho những hạt đất sét này giữ ẩm nhưng không quá ướt. Và cách làm này sẽ bảo vệ và giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển của các bạn sẽ được phục hồi và nó sẽ được lớn rất nhanh. Và với cách làm này, mình đã thực hiện thành công trên rất nhiều những chậu hoa lan như thế này. Và nó đã giúp cho những cây hoa lan phát triển rất xanh và rất khỏe. Lá sẽ được cứng cáp và khỏe mạnh hơn so với các bạn trồng bằng cách trồng truyền thống. Rễ sẽ được phát triển rất tốt. Và đây là một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta nó sẽ được phát triển rất nhanh. Phương pháp rất tuyệt vời. Và điều này cũng sẽ giúp cho chúng ta có được những cành hoa dài hơn.
Và với những cây dù rất yếu ớt cũng đã thực hiện được thành công với cách làm này. Các bạn sẽ có được những cây hoa phong lan luôn xanh hơn, lá cứng cáp và thẳng hơn. Các bạn có thể trồng theo cách này để chúng ta tiết kiệm chi phí. Và với cách trồng này, các bạn sẽ giúp cho những cây hoa lan có được những chiếc lá rất xanh, nó phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách trồng này thì chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn, và những cây rất yếu, lá sẽ dần xanh lên và nó giúp cho những chiếc rễ phát triển rất khỏe mạnh. Một trong những cách rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển và được hồi sinh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và chậu hoa lan này cũng vậy. Lá rất xanh. Nếu các bạn có những cây hoa lan yếu và kém phát triển, chúng ta nên thực hiện cách hồi sinh này để giúp cho cây được khỏe mạnh hơn. Và bằng những cách làm như thế này, các bạn chỉ tưới nước một lần và những lần sau chúng ta sẽ không cần phải tưới, vì nước sẽ tự động hút lên để giúp cho những chiếc rễ được giữ ẩm. Và sau một khoảng thời gian dài thì những chiếc rễ sẽ phát triển rất nhanh. Và chúng ta có thể trồng bằng bất kỳ hình thức nào. Hoặc các bạn có thể sử dụng những sợi dây hút nước như thế này. Và để giúp cho những cây hoa lan của các bạn có được những chiếc rễ rất tốt và rất khỏe. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có được những chậu hoa phong lan phát triển được nhanh và dễ dàng hơn. Nó sẽ luôn xanh và rất tốt. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.